Bạn gái giận dỗi, xem tôi xử cô ấy thế nào nhé. Ai vậy trời, ném đồ từ trên cao xuống à? Ai mà vô ý thức thế không biết. Chờ đấy, hôm nay tôi phải lên trên đó dạy cho hắn ta một bài học. Tôi sẽ báo thù cho cậu, để tôi xem ai dám làm vậy. Thôi bỏ đi, bỏ đi, bỏ đi. Cậu có đau không? Đau, đau. Vậy thì tôi nhất định phải trả thù cho cậu. Cậu đứng dưới chờ tôi lên xử hắn. Mẹ kiếp. Bảo, thôi bỏ đi, sắp về tới nhà rồi. Vậy cậu có đau không? Đau. Ai mà thiếu ý thức thế không biết. Cậu không sao chứ?